Xin chào quý khán thính giả của Người Việt Channel. Hôm nay chúng tôi có hân hạnh được nói chuyện với lại ông Jay Chen ra ứng cử vào địa hạt 45, và chúng tôi sẽ hỏi nhiều câu hỏi đối với ông ứng cử viên này về lập trường của ông đối với cộng đồng Việt Nam. Welcome Jay Chen, welcome to the Người Việt Channel. Today I have the chance to interview you for District 45 and also to raise the concern of our community about your stance if you are elected for District 45. Okay, I have a few questions, about 5 questions, that concern the Vietnamese community. Please introduce yourself to the community. Great. Well, thank you, Dr. Quan, for this opportunity. I'm Jay Chen, and I am the son of Taiwanese immigrants. My grandmother fled communist China to Taiwan, and then my parents left Taiwan when it was under martial law to come to the United States to build a future for themselves. I went to local public schools, then got a scholarship to study at Harvard University, then worked in management consulting and worked for a small business. I created my own small business. And now I am on the board of trustees at Mount San Antonio College. And previously I served on a school board, and I'm also a member of the US Navy Reserves. I have been deployed to the Middle East to fight terrorism, to fight ISIS. And I've also served on the Korean Peninsula to confront communist threats. And I'm very proud to continue to serve now as a lieutenant commander in the Navy Reserves. Ông Jay Chen nói là ông ta là một trung tá của Hải quân và đã làm cho hạm đội thứ 7 tại Biển Đông và Biển Hoa Đông. Đó là một cái, ông ta là con của một người tị nạn từ là lục địa qua tới Đài Loan, rồi từ Đài Loan qua tới Hoa Kỳ. Qua tới Hoa Kỳ, ông ta có được nhận học trong trường trung học và nhận được một học bổng vào Đại học Harvard. Và sau khi ông ta vào Đại học Harvard, ông ta đã làm cho một cái hãng cố vấn và đã làm những cái business nhỏ. Và hiện nay ông ta làm cho cố vấn cho Đại học San Antonio và tiếp tục làm cho thiếu tá hải quân cho quân đội Hoa Kỳ. Thank you. The Vietnamese community is a very special community. It came to the U.S. in 1975, and many wave of boat people arrived in the U.S. So mainly it's a non-communist community. So it has concern, we would like, see our representative for District 45, but we would like to see what are the stance of your stance if you are confronted with our concern. What are the concerns if, of the community? So please, say something. So what is your stance about our, concern? Yes, I understand the threat that communist China poses. My parents are from Taiwan. My grandfather still lives in Taiwan. And when Speaker Pelosi visited Taiwan and China shot missiles over the island, my parents and my grandparents were living there. My grandfather was living there. So I know the threat very well. And I'm also a 7th Fleet naval officer. I've participated in Navy exercises to maintain freedom of navigation in the South China Sea. I think China's claims to the entirety of the South China Sea are illegitimate, and they go against international law, and they're counter to the wishes of the Vietnamese people as well. And it's really important that we push back against that type of bullying. I also hold a top secret security clearance. That means I've gone through the most extensive background checks that the government can provide. And because of that,
they have given me the opportunity to serve my country as a naval officer. And I know the threats that communism plays, and I'm proud to serve in the military to make sure that we push back against those threats. And I'm always going to fight for human rights and to fight for the interests of this community. I hope to serve on foreign affairs so that I can bring American democracy and our ideals abroad and fight for human rights throughout the United States, Asia, and also in Vietnam. Ông Jay Chen đó, ông ta nói là khi ông ta qua Hoa Kỳ đó thì gia đình ông ta vẫn còn ở Đài Loan, và khi bà là Nancy Pelosi đó qua thăm Đài Loan đó thì đại lục đó, Cộng sản ở đại lục đã bắn nhiều hỏa tiễn và đã hăm dọa Đài Loan, thì ông ta rất là hiểu về cái nguy cơ của Cộng sản Trung Quốc, mà không những là có nguy hiểm đối với Đài Loan mà có nguy hiểm tới Biển Đông và Việt Nam nữa. Thành ra ông ta, đó là một. Cái thứ hai, ông ta là sĩ quan thiếu tá và có một cái gọi là top secret clearance. Để tôi cách nghĩa top secret clearance là cái gì? Đối với người nào làm cho chính phủ, khi mà được top secret clearance đó là đã được điều tra nhiều lần, nhiều kiểu, và được tin tưởng mới được vào những cái chức vụ mà gọi là top clearance, có cái top clearance. Như vậy là ông ta không có thể nào là gọi là nói như là những cái là chứng cớ, nói là ở ngoài những cái tuyên truyền nói là ông ta là giảng về Cộng sản, hay là giảng về nghĩa là Communist Manifesto, nghĩa là cái của Marx đó, các Marx đó, hay là nói là tuyên truyền cho Cộng sản được. Ông ta này không làm thiếu tá hải quân, có top clearance, không thể nào có thể làm Cộng sản được. Đó là một. Cái thứ hai đó là hiện giờ quý vị biết đó, là có nhiều cái chương trình mà Los Angeles Times đó đã nói về ông Jay Chen, nói là đây là cả một cái cơ hội chụp mũ. Quý vị biết người Việt Nam chúng ta hiểu là khi nào mà bí đó, mà thua đó, thì lúc nào cũng tố cáo chụp mũ, chụi nó khối cho cái người mà ra tranh cử. Vì bà Michelle Steele đó, nghĩa là co bộ đuối trong cuộc tranh cử này, thì bà ta mới gọi là có một cái chương trình mà Los Angeles Times đó tố cáo là như là chụp mũ cối, nón cối cho ông Jay Chen, nói là ông Jay Chen Đảng Cộng sản, nhưng mà chứng minh là đây là không thể nào mà nghĩa là ông ta là Cộng sản được. Và ông ta mong là nếu mà được bầu vào Quốc hội, ông ta sẽ làm Foreign Affairs Committee, là có thể tranh đấu cho nghĩa là chống Cộng sản, đẩy nghĩa là Cộng sản Trung Quốc được. Thank you. Dr. Quan, if I could add to that, I want to point out that this is my commissioning document. Yeah. This was the document provided to me when I was sworn into the Navy. So I'm honored that I have the right, and I've been entrusted with the ability to protect our national security. And I'm really disappointed that when it comes to Michelle Steele, when it comes to communism, she chose to give a proclamation to the communist government, celebrating them despite the protests of the Vietnamese community. And then her husband, Sean Steele, brought Chinese Communist Party officials to Republican campaign strategy meetings and was reprimanded by the party for doing so. So instead of fighting against communism, she is palling around. She's becoming friends with them, and who knows why, what she's getting in return. That is very disappointing. Ông Jay Chen nhắc lại là khi ông ta được làm trong Hải quân Hoa Kỳ đó, thì ông ta là rất buồn khi thấy là bà Michelle Steele đó là đã trao một cái bằng như là khen ngợi cho Cộng sản Việt Nam. Đó là một. Đó là cái chứng cứ đầu tiên, bà ta khen với người Cộng sản Việt Nam. Cái thứ hai là chồng của bà ta đã mang một số người từ lục địa vào nghĩa là cuộc họp của đảng nghĩa là Cộng Hòa. Và như vậy đó
làm sao quý vị có thể tin được những cái gì bà ta nói về vấn đề mà lập trường của bà ta đối với Cộng sản Việt Nam hay Cộng sản Trung Quốc được. Đó. Thank you for that. I would like to move to another topics which our community are very concerned. These are first about social security and health, and public health. Second is on, education. That's the two main interests of the community. Our community is getting older and people are concerned about those things. So what are your stance about those? Sure. I'll address these one at a time. First, on Social Security, we have to protect Social Security. We need to protect that safety net that your tax dollars had paid for. This is something that you have been paying for. So Michelle Steele, she stands with the politicians who want to get rid of Social Security after 5 years. We need to strengthen it and make sure that it's there to stay. Đối với nghĩa là vấn đề đối với cộng đồng chúng tôi, cái câu hỏi của tôi là đối với vấn đề mà Social Security thì ra sao? Thì ông ta nói là ông ta sẽ bảo vệ. Quý vị biết là khi mà ra tranh cử đó, bên Đảng Cộng Hòa đó là muốn bỏ cái Social Security, muốn bỏ cái vấn đề Obamacare, và những cái việc này thì ông Jay Chen có nhắc là bà Steele đó thì muốn bỏ cái vụ mà Obamacare nữa. Thì ngược lại, nếu mà ông ta được ứng cử, ông ta sẽ cố gắng và sẽ ủng hộ cái lập trường là ủng hộ những người lớn tuổi và những vấn đề mà gọi là sức khỏe cho những người lớn tuổi, và giúp họ trải qua những cái khó khăn của cuộc sống, vì đó nó là cái thuế của chúng ta. Yes, and how about, the drug and so on and all these kind of things? Sure. And then quickly on healthcare and on education, I know you've touched on these as well, but we have to make sure that we bring down the price of prescription drugs, allowing Medicare to negotiate drug prices directly with companies so that we can make healthcare more affordable, protect the Affordable Care Act. And then on education, I was lucky enough to go to Harvard, and I'm an admissions interviewer for Harvard. I want to make sure that all of our students have an opportunity to go to great schools. I was a school board member before. Now I'm a community college trustee, and we need to make sure that we have great public schools in our district and that our higher education opportunities are available to everyone, whether it's Harvard or it's going to a UC or community college. We need to make sure that that's available for everyone. Đối với cái lập trường về vấn đề mà thuốc men và vấn đề giáo dục đó, thì ông Jay Chen nói là cái đầu tiên đó, về vấn đề thuốc men đó là rất là mắc tại Hoa Kỳ, và ông ta cố gắng sẽ làm sao giảm thiểu, và các cơ quan của chính phủ có quyền nghĩa là thương thuyết với các là công ty thuốc men để giảm cái vấn đề mà thuốc. Cái giá thuốc đó nó là cả một vấn đề đối với như là cái dân mà là nghèo, do đó là ông ta quyết định, nghĩa là lập trường của ông ta là ủng hộ việc mà giảm giá thuốc. Đó là một. Cái thứ hai nữa, đối với những cái việc mà gọi là giáo dục đó, thì ông ta đã có một cái cơ hội vào Đại học Harvard, và ông ta rất là để ý tới vấn đề giáo dục cho con em chúng ta, ủng hộ những cái như là chương trình cho trẻ em đi từ tiểu học, trung học, và khi vào đại học có thể vào học đại học cộng đồng hay đại học UC hay là vào Harvard hay là một trong những đại học khác. Ông ta là người gốc Á Châu, cho nên đánh giá rất là mạnh về vấn đề giáo dục, và có giáo dục thì tương lai con chúng ta mới khá được. Thank you for that. I mean, how about the small business? How about the small business? Your stance for the small business. So I have my own small business, and I understand how difficult it can be in this environment to run a business.
And what we have to do is improve the overall economy by tackling inflation and cutting through the red tape so that, you know, small businesses can succeed. What I want to do is increase the programs that assist small businesses in obtaining resources and streamline all the policies so that small businesses have an easier time. But we also have to make sure the community is safe. People are not going to go shop if they don't feel safe walking on the streets. So making sure we address homelessness and gun violence, that's really important. And also tackling, you know, anti-Asian hate, making sure that, you know, our community is not being targeted. I want to mention that when I was on the board of trustees at Mount Sac, where I'm now, we actually created a police department on our campus, the very first police department. So I believe in public safety. And I know that if we have a safe community, our businesses will also prosper. Ông ta là chủ nhân của một cái là business nhỏ, do đó ông ta rất là hiểu những cái khó khăn là của những người tiểu thương, tiểu hay trung thương, và cộng đồng chúng ta là tiểu thương và trung thương rất là nhiều, do đó ông ta rất là hiểu và cố gắng làm sao giảm thiểu vấn đề giấy tờ cho các cái là tiểu thương, hay là các cái chương trình giúp đỡ tiểu thương để sống sót trong những cái khó khăn, qua những cái khó khăn. Nhưng mà không phải là chỉ có vấn đề mà nghĩa là giải quyết cho vấn đề tiểu thương, nhưng mà khi giải quyết tiểu thương cũng phải là có an ninh mới được. Thành ra ông ta rất là để ý về vấn đề súng ống và vấn đề an ninh. Tại vì nếu mà tiểu thương không có an ninh thì làm sao mà làm buôn bán được. Vì vậy ông ta để ý rất là nhiều, và ông ta ủng hộ cho những cái việc mà gọi là cho cảnh sát bảo vệ. Khi ông ta làm trong Đại học Cộng đồng thì ông ta ủng hộ cho vấn đề mà cảnh sát, nghĩa là giữ an ninh trật tự cho sinh viên. Và đối với cộng đồng chúng ta cũng vậy, thì đối với có an ninh thì mới làm ăn được, có làm ăn được thì mới phát đạt ra được. Thì đây nó là những cái chương trình mà gọi là ông ta hứa là sẽ ủng hộ khi ông ta ra mà đắc cử trong cái nghĩa là District 45 này. Okay, do you have any other question for the Vietnamese community? You know, do you have some other things? So, you know, Michelle Steele had an opportunity to protect our community by voting for common sense gun violence legislation, like universal background checks. I think gun violence is a very serious issue. And I have two little boys, 6 years old and 8 years old. And it's really appalling that our kids have to go through active shooter drills in school. And Michelle Steele voted against those bipartisan bills that would keep our community safe, even after the Uvalde shooting. And she did that because she gets support from the NRA. And going back to the economy, you know, we were being price gouged during the pandemic. Oil prices were skyrocketing, you know, how much they were charging us at the pump. And Michelle Steele also voted against bills that would hold oil companies accountable for price gouging, because she receives tens of thousands of dollars from oil companies. Every step of the way, she has been voting with special interests instead of voting to help her community. And we just can't afford that anymore. We need a representative who's going to fight for the constituents and not just for the big corporations and the billionaires. Tôi hỏi đó, ông có những cái điều gì chót mà nói với cộng đồng không? Thì ông ta nói là đối với như là bà Michelle Steele đó, thì bà ta lúc nào cũng ủng hộ cho cái là tổ chức về súng ống. Và nếu mà có súng ống, nếu mà không kiểm tra được những cái người mua súng ống, thì làm sao mà chúng ta ông ta có 2 đứa con đi học, thì ông ta lúc nào cũng sợ hết, tại vì súng ống là đầy hết, mà bà Steele đó lại ủng hộ súng ống. Cái thứ hai nữa là không phải là chỉ có vấn đề súng ống không, mà ông ta cũng để ý làm sao cố gắng giảm phát, nghĩa là đừng có bị nghĩa là gọi là lạm phát. Mà lạm phát đó, thì quý vị thấy là bà Michelle Steele đã nhận rất là nhiều tiền của các công ty dầu hỏa, và nếu mà nhận tiền của các công ty dầu hỏa thì làm sao mà bớt được. Những cái gì bà ta làm đã đi ngược hết với những cái gì mà cần thiết cho cộng đồng chúng ta.
và chúng ta phải cần một cái người đại diện cho District 45, mà cái người đại diện đó làm việc cho chúng ta, chứ không có phải là làm việc cho những người nhà giàu hay những cái công ty dầu hỏa, hay là những cái mà gọi là NRA, súng ống về súng ống. Do đó quý vị cứ đánh giá ông này theo những cái gì mà ông ta nói, và cái việc gì mà tôi thấy ở đây đó thì ông ta có nêu lên vài cái rất là quan trọng. Xin để tôi tóm tắt lại. Trước hết là ông ta không thể nào là cộng sản được. Trước hết là không cộng sản làm sao mà đi vào mà gọi là làm thiếu tá mà làm về tình báo được. Đó là một. Cái thứ hai nữa là vì vậy ông ta cũng chạy tị nạn như chúng ta, và ông ta hiểu về Cộng sản Trung Quốc là một, và những cái khó khăn làm việc với Đảng Cộng sản. Cái thứ ba nữa là đối với cộng đồng, ông ta ủng hộ là Social Security, ông ta ủng hộ về Obamacare, ông ta ủng hộ về giảm giá thuốc, ông ta ủng hộ về vấn đề an ninh súng về trong môi trường học sinh, và ông ta ủng hộ những cái tiểu thương. Thì vâng, thì nghĩa là đó là tôi tóm tắt. Jay, I just summarize that what is your concern? You are concerned by social security. First, you cannot be a communist because you are a refugee like us. Second, you support Obamacare, Social Security, everything that makes life for the community easier. Mm-hmm. You support the small business because you are a small business yourself. So you understand the difficulty and you support it. What you want also, no automatic rifle, all these things. So you support the police and to have peace in the environment so people can do business. Right. At the end, you are the one who will like to represent District 45 because you want to serve the community, not to serve the interests of the NRA or the big oil, the gas community, insurance companies. So tới đây đó thì tôi sẽ cảm ơn ông ta trong cái cuộc tìm hiểu về người ra ứng cử cho District 45, và tôi đề nghị quý vị cứ nghe và tìm hiểu và chọn những người mà xứng đáng. Here I just say to conclude our interview, and knowing your stance is you want to serve the community, not the big business, and I ask the community to select the right person to serve them, not to serve the big oil and gas company, not to serve the NRA, and also to promote small business and education for all. Thank you for joining us in this interview, and I hope that the community will understand you more, and not to stumble on the accusation, false accusation. Right. I have to say false accusation about you teaching the children with the Communist Manifesto. Yeah. I know that very well, being already in a education camp. So I hope that the community will choose the right person based on the truth, not on accusation. Right. Okay. Thank you, Jay, and I hope that our community will know you more and will take the right decision. Yes. Thank you for this opportunity. I look forward to serving you. Okay.